Anh em thì anh em mình vừa dán xong con xe này rồi này, ok luôn. Thì đây các bạn nào, dán rất là đẹp. Bộ tem này có 380k thôi, bao dán cho anh em. Tem Doremon nha, phần đầu của xe đây. Đấy, các bạn thấy không? Xịn sò của con bò luôn đúng không? Quá đẹp. Cái phần này của thằng này nó bị vỡ nha các bạn nha, chứ không phải là do dán tem, một phần này bị vỡ, nó dán này này. Ok nhá, thế là mình đã quay xong clip dán xe ở điện rồi. Anh em nhớ like, subscribe, đăng ký kênh của mình nha.